Tôi đang ở Yangon, thành phố tưởng chừng như yên bình, nhưng dưới bề mặt có sự rung chấn của cuộc chiến chưa bao giờ kết thúc. Chỉ cách đây vài trăm cây số, tiếng súng vẫn vang lên trong rừng sâu, phiến quân, quân đội và hàng triệu con người đang mắc kẹt giữa làn đạn. Ở đây, mọi thứ vẫn diễn ra bình thường, các hàng quán vẫn mở, xe buýt vẫn chạy, nhưng đôi mắt của người dân chứa đựng một nỗi lo mà khách du lịch khó nhận ra. Những cuộc biểu tình, những vụ bắt giữ, đôi khi chỉ biến mất sau một đêm. Người ta kể về những con đường vắng, nơi lính gác xuất hiện bất ngờ, và những khu vực mà nếu bước vào, bạn sẽ không thể quay ra. Trong bóng tối, có những chuyến đi bí mật, những con thuyền nhỏ vượt qua sông để đưa thông tin, thuốc men và cả những người trốn chạy. Và tôi sẽ đưa bạn đến gần hơn để nhìn thấy sự thật phía sau bức màn bình yên này. Nhưng hãy nhớ, một khi đã nhìn thấy, bạn sẽ không còn thấy Myanmar như trước nữa. Xin chào tất cả mọi người. Thì hiện tại thì mình đang đứng ngay tại trung tâm Yangon. Yangon thì là một trong những cái thành phố mà được gọi là lớn nhất tại Myanmar và là sôi động nhất rồi. Thì sáng hôm nay mình thức dậy thì mình đi đổi tiền, thì mình có đổi một chút tiền thôi, tại vì mình có thông tin là ở đây á, đổi tiền ở ngoài á, cũng không có an toàn, vì bây giờ là tiền Myanmar nó không còn giá trị mọi người, không còn giá trị. Mình có đổi một ít thôi, cỡ hơn 100 đô đó. Thì các bạn thấy là cái tiền Myanmar là 5.000, 10.000, những cái tờ tiền như thế này nè. Đó, nó cũng còn rất là mới nha, còn rất là mới. 100 đô thì mình đổi gần được 300.000 kyat. Thì 1.000 kyat là cỡ 12.000 tiền Việt Nam. Cái giá của nó thì nó không có ổn định. Mình không có biết là ở đây như thế nào, nhưng mà mình đọc thông tin thì cái giá mặt bằng chung là như vậy, nhưng mà thật sự nó không có ổn định. Tiền lúc này lúc kia mọi người, có nhiều người họ đổi được một xấp tiền như thế này luôn. Thật sự tiền Myanmar bây giờ nó không còn giá trị, nên là kiếm cái chỗ đổi tiền mà uy tín cũng rất là khó. Người dân họ đổi rất là nhiều, nhưng mà nếu mà đổi thì rất là dễ bị dính tiền giả nha, thì lúc đó mà mình xài ở đây rất là phức tạp, dính tới việc hình sự nữa, cho nên là mình không có dám đổi ở ngoài đổi tiền rất là nhiều mọi người, đổi tiền rất là nhiều. Hiện nay mình sẽ dẫn mọi người đi một vòng ngay tại trung tâm thành phố Yangon để mà xem cái tình hình hiện tại cũng như là văn hóa Myanmar như thế nào nha. Đây là một trong những cái con đường mà hầu như là người ta nói là tập trung đông dân nhất rồi đó. Mình thấy ở đây người ta hay rào những cái hàng rào như thế này nè, là dạng như là lúc trước là người ta biểu tình rồi, nói chung là nội chiến rất là phức tạp, cho nên là bây giờ là đi một chút xíu là sẽ có những cái hàng rào gai, thép gai như thế này đó, của quân đội, gọi là để là lúc buổi tối là người ta có những cái chốt canh gác đó mọi người. Nói chung là bên những cái làn đường thì người ta buôn bán cũng khá là bình thường, bán đồ ăn, bán quần áo, nhưng mà mình thấy những cái dịch vụ mà dạng như giải trí ở đây thì hầu như là rất là ít, chiếm rất là ít. Đa số là người ta có nhu cầu ăn mặc thôi, còn về giải trí ở Myanmar thì mình thấy không có nhiều nha. Không, các bạn đi để ý không? Chứ mà mình thì mình thấy những gương mặt người Myanmar họ đa dạng lắm luôn, rất là nhiều những cái kiểu như là nhìn châu Phi mà vừa Ấn Độ mà vừa châu Á, vừa giống Việt Nam nữa, cho nên là ở đây đa dạng lắm. Nhưng mà họ có cùng chung một giọng nói là Myanmar nha, và đa số người Myanmar thì họ theo đạo Phật, hết 80%, còn lại là Công giáo và Hồi giáo chiếm cũng nhiều đó. Mình thấy nãy giờ Hồi giáo cũng gặp nhiều á.
Ở đây chùa chiền nhiều lắm luôn, không thiếu chùa. Nói về chùa chiền ở Myanmar nè, Thái Lan là Lào là không thiếu chùa luôn. Qua đây là thấy sư sãi đi ngoài đường rất là nhiều. Ở Myanmar thì mấy cái vị sư á, thì họ theo mình đọc thông tin thì họ có ăn mặn. Tại vì nó khác về cái văn hóa. Về ở Việt Nam mình là tu là vậy, như người ta ăn chay hoàn toàn, nhưng ở đây thì đôi khi là họ ăn mặn, có nghĩa là Phật tử họ cúng cái gì thì các vị sư họ sẽ ăn cái đó, cho nên là có thể ăn thoải mái ở đây. Đây cũng có mấy cái chỗ bán điện thoại đồ nè, đó, linh tinh phụ kiện đồ rất là nhiều ở đây luôn. Mà ở Myanmar chuyên gia có những cái lầu này nè, đó, nhà ở đây có những cái lầu đi cái hẻm đi lên, nó tới hùi vậy đó. Nhưng mà ngoài đường là sạch sẽ lắm nha, không có rác rến gì hết luôn mọi người. Mặc dù ngay tại trung tâm so với Sài Gòn mình, so với lại những thủ đô, những nơi khác Bangkok, Phnom Penh, ở Myanmar mình thấy sạch sẽ. Lâu lâu đi ngoài đường thì có một tí xíu rác thôi chứ không có đáng kể. Ở đây đa số thì mọi người sẽ thấy là ở Myanmar họ sẽ có một cái trang phục quấn quanh người gọi là longi. Thì đàn ông họ đi đâu họ cũng quấn cái gọi là cái giống như cái váy vậy mọi người. Nói tiếng Việt rõ là cái váy đi, quấn vô vậy thì cái đó là văn hóa người Myanmar. Với lại còn phụ nữ thì họ sẽ bôi cái bột Tharaka trên mặt vậy nè để họ dưỡng da. Thì mình sẽ dành một cái video một cái video để mà mình thử cái văn hóa này để coi có giống người Myanmar hay là không nha. Chứ mà mình qua đây mình ai cũng bận cái váy hết mà mình mặc cái quần kìa. Mình đi như là cái thằng tật nguyền ngoài đường. Ở Myanmar mọi người thì đường phố rất là rộng nha, nhưng mà đặc biệt là mình đi thấy rất là nhiều xe hơi nhưng mà mình không có nghe tiếng kèn. Người dân thì họ đi ngoài đường thì có vẻ là họ cũng căng thẳng một cái điều gì đó, mình không có thấy, mình không có nghe, mình không có hiểu được, nhưng mà mình cảm nhận được. Đi ngoài đường thì nó hơi ảm đạm nha, hơi ảm đạm. Mặc dù là ngay tại trung tâm thành phố nó cũng nhộn nhịp, nó cũng mình thấy khá là nhiều người qua lại, nhưng mà mình cảm giác là nó ít cái tiếng động lắm. Lâu lâu thì mình có nghe một vài người họ đi ngang họ đùa giỡn thôi, nhưng mà hầu như là họ rất là e dè với cái máy quay của mình, cho nên là mình cũng đi ngoài đường mình quay nhiều, mình cũng cảm giác là mình cũng không có thoải mái mọi người. Mình đang đứng ngay tại cái trung tâm, ngay tại thành phố Yangon luôn nha. Nó rất là rộng và đường phố cũng khá là sạch sẽ. Đi một chút xíu thì cũng không có rác rến gì nhiều hết á. Đường phố gọn gàng sạch sẽ lắm. Ngoài đường không? Ngoài đường mình thấy toàn là xe hơi thôi, nhưng mà mấy cái xe đời cũ nhiều lắm. Không có thấy những cái xe đời mới. Xe hơi không. Mấy cái chiếc taxi như vậy nè. Đó là ở Myanmar rất là nhiều nha, mấy taxi màu vàng vàng như vậy. Đó, các bạn cũng có thể đi, nếu mà đi Myanmar thì cũng có thể đặt Grab, nhưng mà Grab với cái City Taxi này nè là nó chiếm phổ biến ở Myanmar luôn. Chứ mình không có dám đi những cái xe mà taxi chui ngoài nha. Nếu mà đi mấy cái xe taxi chui ngoài là rất là dễ bị bắt cóc cho mọi người, vì Myanmar hiện tại là nó hỗn loạn lắm. Các bạn nếu mà đi Myanmar không nên đi những cái xe taxi chui ngoài để hơi quắc ngoài, nhiều khi vô nó có cái mùi cái hơi trong đó, các bạn hít vô xong xỉu, nó chở các bạn qua biên giới luôn. Cho nên là không nên đi những cái chiếc taxi như vậy nha. Người dân họ cảnh báo với mình luôn không nên đi như vậy, tại vì ở đây phiến quân người ta vô nội gián rồi, nó cũng khá là loạn ở trong này. Đó, các bạn có thể thấy là hiện tại nó bình yên như vậy thôi, nhưng không biết là có thể là quân đội họ bỏ cuộc bất cứ lúc nào, cũng có thể là họ chiến thắng, cũng có thể thua cuộc bất cứ lúc nào, không biết. Cho nên là hiện tại Myanmar không được an toàn nha. Đường phố rộng thênh thang luôn. Đây các bạn thấy không? Vô lăng thì vô lăng bên phải,
Vô lăng thì vô lăng bên phải, nhưng mà chạy xe cũng là bên phải luôn. Rồi có xe nó nằm vô lăng bên trái nữa. Nói chung là vô lăng nó nằm tùm lum hết á. Người dân ở đây họ cũng rất là chịu sử dụng những cái phương tiện công cộng mọi người. Thì mình thấy sử dụng xe buýt rất là nhiều. Xe buýt ở đây tầm 5 phút rồi. 5 phút là sẽ có một cái chuyến xe buýt nó tới liên tục. Người ta đang ngồi chờ nè. Đây mấy cái khu phố nè mọi người nhìn nè. Đó, người ta buôn bán đồ ăn nè, rồi cà phê sữa đồ ở trong đây. Mà nhìn mấy cái nhà nó cũ không? Nhìn nhà cũ xì luôn. Nhà cũ xì luôn nhưng mà cao lắm nha. Nhà nào cũng 4 tầng, 5 tầng không? Nhà nào 4, 5 tầng không? Dây điện không luôn. Các bạn đi từ nãy giờ không thấy khách du lịch nào hết. Chỉ có một mình duy nhất là người Việt Nam. Mình chưa thấy một cái người mà châu Âu và phương Tây nào hết ở đây luôn. Cũng như là người châu Á. Chỉ có thấy người Myanmar thôi. Rồi nhìn mà đen là mấy ông mà giống Ấn Độ, là mấy ông đó cũng là người Myanmar luôn. Ở đây người ta nhai trầu rất là nhiều nha. Mà ngoài đường đi mà thấy lúc nào cũng sẽ có những cái đốm đỏ mọi người. Thì người ta nhai trầu, người ta khạc, người ta nhả. Đây là già trẻ lớn bé gì người ta cũng nhai trầu hết. Đây các bạn thấy không? Ở đây người ta cái cũng đen rồi, nhìn giống y như là người Ấn và người Bangladesh vậy đó. Nhưng mà hỏi họ thì họ nói là người Myanmar nha. Sáng ra thì có rất là nhiều những cái hàng quán bán đồ ăn như thế này. Bán vậy như là bánh chiên. Cái này giống giò cháo quậy chiên. Để mà ăn sáng ở Việt Nam. Hả? $1 4,500. 4,000. 4,500. Really? Sure. Ở đây người dân các bạn thấy không? Đổi tiền ngoài đường. $1. Mình hỏi $100. $1. $100. Yeah, no. Wait. $1. 4,500. $1. $1 là 4.500 kyat. Where are you from? I'm from Vietnam. Vietnam. Look like face Myanmar. My face is like Myanmar, but your face like India. You like Bangladesh and India. Yeah. How long stay in Myanmar? It's about 7 days. 7 days. Yeah. Your first time or second time? First time here. Enjoy Myanmar? Yeah. Thank. $1. $1 đổi được 56.000 tiền Myanmar. Trời. Vậy hôm qua mà mình đổi ở đâu bị hố. Nhưng mà thật ra ngoài đường tiền giả nhiều quá, chắc tại mình cũng muốn đổi tí xíu. Okay, you can change for me $20. 20? Okay. 20, okay. 20, okay. Only $20. Okay. No, very down. Yes. You have small money. You have big money. I give you. Okay, thank you. Thank you. We live in island. It's very nice. The first place, you know, river. Yangon River. Yeah, thank you. Thank you. Mình đi một tí xíu thôi là sẽ có người họ cầm một cái xấp tiền bự như nè. Họ chào giá mình để mà mình đổi tiền đô. Nhưng mà mình sợ quá, mình sợ tiền giả, mình không có dám đổi. Dùng vô trong ngân hàng thì nó mắc hơn chút xíu nhưng mà mình chắc ăn á. Ở ngoài tiền giả nhiều lắm mọi người, cầm nhiều người khi mình cầm tiền như tiền âm phủ, mình đi ngoài đường mình đưa cho người ta hả là cảnh sát có bắt mình luôn. Cho nên mình thấy ham, mình thấy rẻ, mình thấy ham quá, đứng lại nhưng mà mình suy nghĩ lại không có dám đổi. Chắc là kiếm ngân hàng đổi tiền tiếp thôi, tại mình mới vừa đổi có $100 để xài tạm để đi taxi thôi. Cái thật sự qua bên này mình không có dám đổi nhiều á, đổi nhiều thì tiền nó không còn giá trị nữa. Vì tiền Myanmar chỉ sử dụng được một vài cái thành phố thôi. Nói chung là mình đi để mình trải nghiệm cho
mọi người xem cái văn hóa và cũng cho mọi người hiểu biết về cái tình hình hiện tại ở Myanmar thôi. Chứ thật ra thì nói về du lịch ở đây thì mình thấy không có gì đặc sắc hết, trừ những cái người mà họ thiên về tôn giáo, thiên về đạo Phật, họ đi chùa ở đây rất là nhiều mọi người. Chùa những cái nước khác họ qua đây họ đi chùa, những cái chùa ở đây rất là linh thiêng nha. Myanmar đạo Phật. Đó, đi thấy ngoài đường thấy ai mà bôi cái bột Thalaka trên mặt á, không phải là người ta vậy như giống như mình thấy nó kỳ đúng không, nhưng mà đối với người mình thấy kỳ, nhưng mà đối với người Myanmar họ không bôi cái đó, họ không chịu được. Mỗi ngày họ phải bôi cái bột đó trên mặt. Già trẻ lớn bé gì người ta cũng bận cái váy lông ghi hết. Ở đây á, họ ngại tiếp xúc lắm. Mình nói chuyện một vài người họ không chịu trả lời. Có nhiều người họ cũng sẽ cười thôi chứ họ không có dễ bắt chuyện. Mình cảm giác như vậy, có nghĩa là trong lòng họ cũng không cảm thấy thoải mái á. Khi mà người nước ngoài mình tới rồi mình cũng cầm máy quay mình quay. Mình đi ngang qua một cái cầu, thì cái cầu này nó bắt ngang qua con đường bên kia, có thể thấy được những cái làn xe ở dưới đó. Nhưng mà xe không, các bạn thấy không, nãy nói đi nói lại là xe ở đây á, là xe cũ không à, nhưng mà xe hơi rất là nhiều, hầu hết là xe chạy xe hơi. Ngoài đường có 1-2 xe đạp thôi. Xe đạp thì đôi khi là do người họ dạng như vận chuyển, dạng như bưu điện á, và họ vận chuyển kiểu như những cái nơi mà hẻm nhỏ thì họ đi xe đạp. Chứ ở đây là thành phố Yangon này không có cho chạy xe máy nha, ở đây không có cho chạy xe máy. Cho nên là mình mỗi lần mình đi đâu á, mình kiếm một cái chiếc taxi á để mà đi á, nó khá là khó khăn. Tại vì đặt taxi ở đây á đến rất là lâu, vì có khi có những cái con hẻm nó kẹt, khó đi lắm mọi người, rất là khó đi. Bây giờ là mình sẽ di chuyển qua hướng bên kia. Đây những cái nhà mà cũ như vậy nè, rất là nhiều ở Myanmar, nhưng mà nó cao lắm, 7-8 tầng. Hầu như là ở trên này đông chật kín hết luôn. Đa số người dân này mình thấy họ ở trong nhà hay sao á. Ở ngoài đường thì thấy đậu xe rất là nhiều, nhưng mà không thấy người nhiều, không thấy sinh hoạt nhiều mọi người. Chỉ vỏn vẹn là ra ngoài ăn uống rồi đi chợ rồi ở nhà thôi, không có thấy tiếng động hay tiếng nhạc gì hết. Nếu mà đi một hồi lâu thì sẽ có những công trình như vậy nè. Đó, cái công trình mà đang lớn, đang xây dang dở như vậy thì do cái tình hình chiến tranh cho nên là người ta xây, người ta cũng bỏ luôn. Cái nhà đầu tư họ tạm ngừng xây á. Mình thấy rất là nhiều những công trình dang dở như vậy. Đằng kia xa cũng có kìa. Đó, ở đâu cũng có hết đó mọi người. Mấy cái nhà đầu tư lớn á, có nghĩa là lúc đó họ chưa có xuất hiện chiến tranh phức tạp. Thời gian thì cái bà tổng thống đó, bà đã bị bắt rồi xong rồi quân đội đảo chính. Thành ra là mấy cái nhà đầu tư lớn ở nước ngoài người ta cũng không có đầu tư trong này nữa, người ta bỏ luôn cái công trình đó luôn, mặc dù đã xây lên gần xong rồi. Mình thấy có những cái tòa nhà lớn lắm mà bỏ phế hết rồi. Nhưng mà mình cảm giác cái cơ sở hạ tầng ở đây họ xây rất là chắc, xây kiên cố chắc và thấy cũng an toàn. Nếu mà họ bỏ thì họ không có bỏ dở dang, nhưng mà họ lấy cái tấm họ bọc lại vậy nè. Đó, mình thấy rất là nhiều quân đội ở bên ngoài đường, nhưng mà mình không có dám để máy quay mình quay, tại vì mình rất là sợ bị người ta tịch thu máy quay, người ta xóa những cái hình ảnh mà mình đã quay lại. Cho nên là mình không có dám quay phim, phức tạp lắm mọi người. Mình đi đến một cái đất nước nó không còn ổn định về mặt chính trị, về quyền tự do. Vậy nên là
những cái mọi chuyện có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Có thể người lính người ta bắt lại, người ta thu máy quay và người ta xóa hết những đoạn video người ta quay, mặc dù mình không quay không có dính họ. Đó, chỉ cần nhiều khi lướt qua thôi, họ đi nghi ngờ họ sẽ xóa hết luôn. Công sức mình đi mình quay, mình trải nghiệm mình nó không còn nữa, cho nên mình thấy những cái chốt quân đội nhiều lắm, mình không có dám đặt máy quay mình để vô mình đi ngang qua. Nên là mọi người sẽ thấy những cái góc quay nó đời thường thôi. Mình diễn tả bằng lời nói cho mọi người hiểu. Ở ngoài đường lớn nè, không thấy người luôn, ban ngày đó nha. Và hôm nay là ngày thứ bảy của hàng tuần, ngày nhộn nhịp nhất, nhưng ngoài đường không thấy người, rất ít người ngoài đường. Ở Myanmar mấy cái nhà hàng đều đóng cửa hết luôn, không còn gì hết. Chỉ có những cái khu nào mà mình thấy có mấy cái người mà những cái gương mặt giống người Ấn á, thì có còn gần mấy cái khu mà dạng như vậy, mặt những cái người mà Myanmar mặt giống như người Trung Quốc á, thì đóng cửa hết. Những cái nhà hàng lớn, nhà cửa đồ người ta rào kẽm gai hết luôn nè. Đó, trời ơi kinh luôn, nhà cửa người ta rào kẽm gai hết luôn, không có còn. Đi ngoài đường thì mình thấy là 100 cái nhà là 100 cái nhà họ rào kẽm gai và dây lưới điện. Tại vì họ sợ là ở đây nó sẽ loạn đó mọi người. Không phải là do sợ chính phủ nữa, mà là nhiều khi sợ loạn. Nhiều người họ trộm cắp, họ sẽ leo vô, nghĩ là đất nước nó không có còn bình an nữa, nên sẽ có những cái người mà ý đồ xấu á, họ sẽ bần cùng á, họ sẽ leo vô rồi xảy ra những cái việc mà cướp bóc, giết chóc, rồi hiếp dâm như vậy. Cho nên là mình đi 100 cái nhà ngoài đường á, thì hết 100 cái nhà họ rào kẽm gai điện rồi, không có nhà nào mà không rào hết. Cái này là họ mới rào nha, trước kia là không có kẽm gai. Ngoài đường không có người, thấy xe hơi thôi, lưa thưa giống như ở bên Lào. Mình đã đi Lào rồi, mình thấy nó vắng. Myanmar hiện tại nó vắng như vậy. Đây là công trình dở dang đang xây, họ bỏ luôn đất. Ở bên ngoài là mặt tiền nhưng mà họ bỏ luôn, hầu như không còn ai hết á. Những cái người mà họ có tiền á thì họ đã di cư qua một cái đất nước khác, họ sinh sống, họ mua đất họ sống rồi. Còn theo mình nghĩ là những người nào mà họ khó khăn, họ chấp nhận cái văn hóa không có thay đổi được, thì họ chấp nhận họ sống ở Myanmar. Chứ nếu như mà theo mình nghĩ thì người giàu là họ đã đi hết rồi. Người nào có tiền họ không ở lại đâu mọi người. Rào kẽm gai hết. Mặc dù đường phố nó xanh sạch, cây cối cũng nhiều, nhưng mà thấy nó rất là u ám. Ở ban ngày như vậy thôi, chứ ban đêm nó còn ghê nữa. Ban đêm không thấy ai luôn, không có dám ra đường luôn á. Cướp thì ở đây mình nghĩ chắc cướp thì không có đâu, nhưng mà mình nghĩ sẽ bắt cóc á mọi người, có bắt cóc. Những cái người dân họ cũng cảnh báo không có nên đi xe của người lạ. Người ta có bán ở đây, có bán dưa hấu rồi đồ ăn rất là nhiều. Trái cây. Mọi sinh hoạt thì mặc dù trong cái tình hình nội chiến, nhưng mà mọi sinh hoạt họ diễn ra cũng bình thường. Mình thấy mọi thứ nó bình thường.
Tuy nhiên thì bên ngoài cái thành phố này, ngay tại thời điểm này, bên ngoài thành phố Yangon này thì phiến quân họ cũng đã chiếm một cái số thành phố rồi. Bom đạn ở bên ngoài rất là nhiều. Tình hình ở bên ngoài nó cũng căng thẳng lắm, nhưng mà bên trong thành phố này thì mọi thứ nó diễn ra bình yên, mặc dù mình thấy trên cái nét mặt người dân họ vẫn còn cái sự căng thẳng. Yên ắng lắm mọi người, qua bên đây nó cảm giác nó lạ lắm, không buồn không vui, trống rỗng, chờ đợi một cái điều gì đó mà không biết là sẽ tốt lành hay không, không biết quân đội họ có kiểm soát được hay không, giống như tâm lý như vậy ở Myanmar. Ở Myanmar thì đa số người ta nhai trầu rất là nhiều mọi người, hầu như là 100 người là hết 90 người nhai trầu rồi, còn lại là mấy đứa con nít. Cũng giống như Ấn Độ, mình qua Myanmar thì hầu như là lúc nào mình cũng nghe cái mùi trầu hết, tại vì người ta nhai chộp chẹp người ta nhả ngoài đường rất là nhiều á, cho nên là ở Myanmar thì hầu như là đi đâu nghe cái mùi trầu có nhiều đỡ hơn Ấn Độ. Ấn Độ là do người ta quăng rác nhiều, ở Myanmar thì không có quăng rác, cho nên là cái mùi trầu nó riêng, nó cũng nghe mùi đỡ hơn. Còn ở Ấn Độ cái mùi rác với mùi trầu nó trộn vô á, nghe kinh lắm. Ở Myanmar thì giáp với lại biên giới của Ấn Độ, Bangladesh nè, với lại Trung Quốc, vậy nên là mình đi ở đây mình thấy có rất là nhiều những cái gương mặt khác nhau. Có nghĩa là họ cũng là người dân Myanmar, nhưng mà cái gương mặt của họ là người Ấn Độ. Và cũng như là mình đi ngoài đường mình thấy giống người Trung Quốc, nhưng mà thật ra họ cũng là người Myanmar. Vậy nên là qua ở đây thì nó cũng khá là nhiều cái màu sắc, giống như ở bên Singapore vậy mọi người. Cho nên là mình đi ngoài đường thì nhìn nó không có một cái điểm gì chung, giống như một cái gương mặt người Việt mình á, thì nó chung như vậy. Còn ở Myanmar thì sẽ thấy được 3-4 cái gương mặt khác nhau nha. Mình thấy tội quá. Không biết ở Myanmar như thế nào, mình mới qua mình cũng không rõ, nhưng mà ở đây như ta không có cho mấy cái người vô gia cư ngồi trong quán ăn đó mọi người. Thấy tội quá, nên mình mua đồ ăn cho nó. One. Ok, one. Mình thấy nhóc này nó đứng nó cũng thấy thương quá, mình mua cho nó miếng nước để thấy đứng nó nhìn thấy tội quá mọi người. Tại vì ở đây cũng có người vô gia cư á, nó ngồi ngay cái chỗ ở trên cầu, thấy tội, đứng thấy người ta mua mà nó thèm, mình mua cho nó chai nước nó uống. What's your name? What's your name? Nhưng mà nói chứ ở bên này á, mình cảm giác được cái giao thông nó không có hỗn loạn. Giao thông người ta chạy, người ta không có bấm còi in ỏi á, nên đi ngoài đường cũng thoải mái lắm. Mạnh mình ấy đi, không ai nói đá động đến ai hết á, cũng không ai soi mói hay gì hết. Có lẽ giống như người ở bên này, người ta cũng đang có một cái mối quan tâm lớn, họ cũng chẳng cần quan tâm là cái người nước ngoài du lịch như mình lạ lẫm cái gì hết á, họ thấy bình thường. Mặc dù ở ngoài là chỉ có một mình là khách du lịch thôi. Thì từ nãy giờ mình cũng cho mọi người xem về cái tình hình hiện tại ngay tại thành phố Yangon rồi. Thì một chút sơ nét về Myanmar. Thì trong video sau thì mình sẽ đi sâu hơn. Thì video này nó cũng khá là dài rồi, thì mình sẽ kết thúc video này tại đây. Mình sẽ di chuyển đến một nơi khác để mà trải nghiệm cái văn hóa Myanmar. Ok, chào tạm biệt mọi người, hẹn mọi người vào những video tiếp theo. Bye bye mọi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi Khang nha. Bye bye.